Trong căn hộ mới của tôi có một cánh cửa bị khóa chặt. Phần 5. Dolores kể cho tôi những gì bà ấy biết. Bà ấy biết tên người thuê nhà là Michelle và cô ấy đột nhiên trở nên khép mình hơn trước khi biến mất. Nhưng chỉ có vậy thôi. Bà ta chắc chắn rằng căn hộ có liên quan trực tiếp đến việc này. Tôi hỏi bà ấy có biết chủ nhà là ai không? Nhưng tất nhiên là bà ấy không biết. Dường như không ai biết. Và đến thời điểm này tôi bắt đầu tin chắc rằng bằng cách nào đó ông ta có liên quan trực tiếp đến tất cả những chuyện này. Tôi uống hết cốc cà phê và cảm ơn Dolores, nói với bà ấy rằng tôi nên về thôi. Đợi một chút, bà ấy nói khi tôi đứng dậy. Bà đến gần chiếc kệ có ảnh chồng bà và lấy cây thánh giá nhỏ. Bà ấy nắm lấy tay tôi dứt khoát đặt cây thánh giá vào và nói: Chúa giữ cho tôi an toàn ở chỗ của mình, nhưng cậu cần được bảo vệ mạnh mẽ hơn nhiều ở đó. Tôi không phải là người vô thần, nhưng tôi cũng không phải là người có đức tin vững vàng đến thế. Tôi không tin rằng một cây thánh giá bằng gỗ sẽ bằng cách nào đó bảo vệ tôi khỏi những thế lực tà ác trong căn hộ, nhưng tôi muốn trấn an Dolores vì bà ấy lo lắng. Tôi sẽ đặt nó trong phòng khách. Cảm ơn Dolores. Tôi vừa nói vừa đút cây thánh giá vào túi. Nghe này, bà ấy nói khi tôi đến ngưỡng cửa. Nếu cậu nghe thấy âm thanh gì phát ra từ phòng chứa đồ đó, bất kỳ giọng nói nào của bất kỳ ai mà cậu nghĩ là người mà cậu có thể biết, hãy mặc kệ nó. Tôi có thể đảm bảo với cậu, bất cứ ai ở bên kia cánh cửa không hề quan tâm đến an nguy của cậu đâu. Tôi gật đầu và bà ấy đóng cửa lại. Tôi thở ra và bước một bước về phía căn hộ của mình trước khi dừng lại. Đúng lúc đó, có tiếng cửa đóng mở ầm ĩ ở tầng trệt. Một giọng nam vang vọng tận tầng 3, đủ rõ để tôi nghe thấy. Chìa khóa ở trên người bà phải không, Marguerite? Đó là Vincent. Người hàng xóm của tôi cuối cùng đã trở về, nhưng tôi quyết định đợi thêm vài giờ nữa, để không có cảm giác như tôi đang hành hung ông già ngay khi ông ta vừa đi câu cá về. Tôi biết mình có quyền làm vậy, nhưng tôi cần phải để ông ta thoải mái nếu tôi muốn biết bất kỳ thông tin nào về Susan, Michelle và chủ nhà. Tôi trở về nhà và gọi một ít đồ ăn. Sau khi ăn uống và dọn dẹp xong, tôi không thể đợi được nữa nên quyết định đi xuống nhà. Càng nghĩ về điều đó, tôi càng tức giận với Vincent. Ông ấy biết có điều gì đó không ổn với căn hộ và thậm chí cả con gái của ông ta cũng mất tích khi sống ở đó, vậy mà ông ta vẫn giấu hết mọi chuyện với tôi. Tôi gõ cửa nhà ông ấy, cố gắng giữ bình tĩnh nhất có thể. Một lúc sau, cánh cửa mở ra và một phụ nữ lớn tuổi với khuôn mặt hiền hậu đứng trước mặt tôi. Chào cậu, bà ấy nói với một nụ cười thật tươi và ấm áp. Cậu là Nathan phải không? Mời vào trong. Trước khi tôi kịp nói bất cứ điều gì, bà ấy đã dẫn tôi vào trong. Vì vậy tôi thì thầm nói một tiếng cảm ơn ngắn gọn với bà ấy. Vince, hàng xóm Nate của chúng ta đang ở đây, Marguerite hét lên. Nathan, được rồi, đưa cậu ta vào đây đi, Vincent hét lại từ phòng khách của họ. Cậu đi trước đi, phòng khách ở đó, Marguerite nói rồi đi vào bếp. Tôi đi tới phòng khách, căn hộ trông giống hệt như tôi tưởng tượng về nhà 204. Nathan, rất vui được gặp con trai. Vincent bắt tay tôi và ra hiệu cho tôi ngồi xuống. Chúng tôi vừa mới về nhà không lâu. Tôi đã thấy ghi chú của ông. Câu cá thế nào? Bắt được con nào lớn chứ? Tôi hỏi. Ông ngồi xuống đối diện tôi rồi cúi xuống thì thầm. Con cá lớn nhất tôi từng tóm được cho đến nay vẫn là vợ tôi. Ông ấy đã mỉm cười. Tôi nghe đó nha ông già ngốc. Giọng của Marguerite phát ra từ nhà bếp. Tôi nói theo chiều hướng tốt. Vincent phản bác nhưng vẫn mỉm cười. Rõ ràng là cặp đôi này đã quen với kiểu đùa giỡn này và có lẽ cảm thấy thoải mái với nó. Đôi khi tôi quên mất cách mà cậu có thể nghe thấy mọi thứ trong tòa nhà này. Marguerite sẽ bắt đầu nấu nướng sớm thôi, cậu nên ở lại, Vincent nói. Chắc chắn rồi, cảm ơn, tôi nói. Tôi thực sự không muốn ở lại, đặc biệt là vì tôi đã ăn trước đó rồi, nhưng muốn giữ mối quan hệ tốt với Vincent. Chúng tôi trò chuyện một lúc, ông ấy nói về chuyến đi của mình và tôi nói về công việc, bỏ qua những chuyện về cánh cửa và mọi thứ liên quan đến nó. 10 phút sau Marguerite hét lên từ phía hành lang. Vincent, tôi cần đi mua vài thứ ở cửa hàng, nếu ông nghe thấy tiếng xèo xèo thì cứ kệ nó. Chắc chắn rồi, Margie, ông ấy nói. Một lúc sau, Marguerite rời khỏi căn hộ, để lại tôi một mình với Vincent. Nhân tiện, mọi thứ trong căn hộ của cậu ổn chứ? Ông ta thản nhiên hỏi. Điều này hoàn toàn phù hợp với tôi để bắt đầu chủ đề. Vâng, mọi thứ đều ổn. Tôi chỉ đang thắc mắc vài điều thôi. Như cái gì? Vincent ngả người ra sau. Ông có biết ai sống trong tòa nhà này tên là Michelle không? Tôi ngập ngừng hỏi và nhìn thẳng vào mắt ông ta. Ông ấy nhìn tôi một lúc trước khi lắc đầu, với vẻ mặt bối rối.
Không thể nói là tôi biết. Như tôi đã nói, đừng nói chuyện nhiều với những người thuê nhà khác. Ông chắc không? Quý bà ở tầng của tôi, Dolores, nói rằng bà ấy thấy ông đang nói chuyện với một trong những người thuê nhà trước đây. Tôi nói dối, hy vọng nó sẽ hiệu quả. Vincent có vẻ không thoải mái nhưng cố giấu đi. Ông ta suy nghĩ một lúc rồi búng ngón tay. Cậu biết không? Ông ấy nói. Cậu nói đúng, tôi đã nói chuyện với một người thuê nhà. Nhưng tôi không biết cô ấy sống trong phòng của cậu. Dolores nói mọi người đã biết về nhau khá rõ, như trao đổi tên, những thứ tương tự. Tôi nhất quyết không chịu từ bỏ. Ồ, tôi không nhớ. Ông ta nói một cách giận dữ. Rồi liên quan gì tới cậu hả, Nathan? Tôi biết ông đã nói dối tôi, Vincent, về việc biết những người thuê nhà khác, về Susan. Cậu đang nói về cái gì vậy? Ông nói với tôi là Susan đã chuyển đi. Dolores kể với tôi rằng cô ấy sống ở căn hộ 304 và biến mất ngay sau đó. Chuyện gì đang xảy ra thế, Vincent? Ông ta nhún vai rồi nói. Nghe này, Dolores là một bà già, lại còn có chút hoang tưởng nữa. Susan vừa mới chuyển đi và hiện đang học đại học. Tôi gật đầu, nhìn chằm chằm vào bàn cà phê. Một lúc sau tôi nói, những người thuê nhà khác có thể nghi ngờ. Mắt Vincent mở to. Cậu vừa nói gì vậy? Đó là những gì ông đã nói với Marguerite. Tôi nhìn ông đang ngồi ở bàn bếp. Ông vừa xanh xao vừa mệt mỏi. Ông cam đoan với bà ấy rằng ông sẽ yêu cầu mọi người giữ bí mật. Bí mật gì vậy, Vincent? Vincent nhìn tôi chằm chằm một lúc lâu rồi gục đầu xuống, chuyển ánh mắt sang bàn cà phê. Ông thở dài thật sâu và gật đầu. Chúng tôi chuyển đến đây ngay sau khi nơi này được xây dựng. Chúng tôi mua căn hộ này và muốn để nó lại cho Susan sau khi chúng tôi qua đời, nhưng con bé nhất quyết muốn thuê chỗ ở riêng trong thời gian chờ đợi đi học đại học. Thế là chúng tôi chiều ý và thuê căn 304 cho con bé. Chúng tôi chưa bao giờ gặp chủ nhà. Công ty bất động sản đã xử lý mọi việc và chúng tôi chưa bao giờ đặt ra bất kỳ câu hỏi nào. Lúc đầu mọi chuyện có vẻ ổn nhưng không lâu sau đó, Susan biến mất. Căn hộ của con bé không khóa và con bé đã mất tích. Không có dấu hiệu đột nhập, không có dấu hiệu giằng co, chỉ biến mất thôi. Đến lúc này, nước mắt bắt đầu trào ra trong mắt Vincent. Ông ấy tiếp tục. Căn hộ đã bị đóng cửa trong một thời gian ngắn trong khi cuộc điều tra kéo dài, nhưng sau khi không tìm thấy bằng chứng nào bên trong, chủ nhà bắt đầu cho thuê lại căn hộ. Tôi vẫn hy vọng và cầu nguyện rằng một ngày nào đó con bé sẽ về nhà với chúng tôi mà không có tổn thương nào. Không có kết luận như thế này còn tệ hơn nhiều so với việc biết rằng cậu phải chôn cất chính đứa con của mình. Ông ấy nhìn tôi với đôi mắt đỏ hoe. Đúng vậy, đó là bí mật. Tôi không muốn mọi người nói chuyện và hỏi tôi và Marguerite về điều đó, liên tục nhắc nhở chúng tôi về sự mất mát của mình, được chứ? Chúng tôi không thể rời khỏi nơi này, nhưng chúng tôi muốn quên đi. Vincent, thực xin lỗi, tôi bỗng thấy mình thật ngu ngốc và tồi tệ. Không sao cả, cậu không biết, và đó là một tình huống bí ẩn, ở trong một căn hộ có kho chứa đồ bị khóa và một người chủ nhà mà cậu chưa từng gặp mặt. Về cánh cửa đó, nó luôn bị khóa à? Luôn luôn, chưa bao giờ mở kể từ khi chúng tôi đến. Ông có hoàn toàn chắc chắn không? Tôi biết cậu đang ám chỉ điều gì, Nathan, nhưng cánh cửa chỉ có vậy thôi, một cái cửa. Susan phàn nàn về âm thanh phát ra từ nhà kho nên tôi đã nhờ chuyên gia kiểm tra. Chuột phải không? Tôi mỉa mai hỏi. Đúng, chuột, không có gì khác. Susan đã bị ai đó bắt cóc và đó là sự thật. Con bé không biến mất vì có thứ gì bị khóa sau cánh cửa. Cửa trước mở ra và Marguerite loạng choạng bước vào với một túi hàng tạp hóa. Nathan, tôi nghĩ cậu sẽ thích những gì tôi đang làm, bà nhiệt tình nói. Vincent đứng dậy và nói, tôi e rằng Nay không thể ở lại. Marie, có một số công việc mà cậu ấy phải làm, viết code hay gì đó, đúng không, Nay? Ông ấy nhìn tôi. Vâng, có lẽ lần sau. Tôi ngập ngừng nói. Ồ, tệ quá, tôi đang nấu món hầm nổi tiếng của mình. Cậu có thể ở lại thêm chút nữa được không? Marguerite nói. Tôi chắc chắn sẽ thử nó lần sau, thưa bà. Tôi mỉm cười. Dù sao cũng cảm ơn vì đã mời tôi. Cứ ghé qua lần nữa nhé, con trai. Vincent mỉm cười và tôi có thể biết ông ấy có ý gì với những gì ông ấy nói. Tôi trở về căn hộ của mình, nhớ lại toàn bộ cuộc trò chuyện trong đầu một lúc. Tôi không thể tưởng tượng được những gì Vincent đang trải qua. Tôi đẩy những suy nghĩ đó ra khỏi đầu và quyết định phải chuẩn bị tinh thần cho chuyến hành trình trong nhà kho tối nay. 3 giờ 19 phút sáng đến nhanh hơn thường lệ và như mọi khi, cánh cửa lại mở ra. Tôi uể oải đứng dậy khỏi ghế và mạo hiểm đi vào trong, qua hành lang và vào căn phòng chung cư đổ nát.
Martin vẫn ở đó như mọi khi. Anh ấy cúi đầu xuống, nhưng tôi chỉ đơn giản chạy qua anh ta. Tôi không thể lãng phí giây phút nào. Tôi đang chuẩn bị lao qua tầng 1 về phía cầu thang thì nghe thấy một tiếng đinh lớn ở bên phải. Tôi quay đầu về phía phát ra âm thanh và nhìn thấy một trong những chiếc thang máy kiểu cũ có thanh kim loại có thể trở sang một bên. Nó mở và ánh đèn bên trong tương phản với phần còn lại của tòa nhà tồi tàn đang vẫy gọi tôi. Tôi do dự một lúc, nhưng rồi quyết định rằng bất cứ nơi nào thang máy đi tới có lẽ là điểm đến mong muốn của tôi. Ngoài ra, nếu căn hộ muốn giết tôi thì bây giờ có rất nhiều cách khác để làm điều đó. Tôi bước vào thang máy và quan sát các nút bấm. Tất cả chúng ngoài nút tầng 3 đều bị mất nên tôi nhấn nút đó. Cửa thang máy từ từ đóng lại với một tiếng cọt kẹt lớn và rỉ sét. Một lúc sau, nó bắt đầu đi lên, tạo ra đủ loại âm thanh kim loại và tiếng cọt kẹt đáng sợ. Tôi tưởng thang máy sẽ dừng lại bất cứ lúc nào hoặc tệ hơn là bắt đầu rơi xuống. Nhưng tôi chưa kịp xử lý suy nghĩ đó một cách chính xác thì nó đã dừng lại và cánh cửa mở ra với một tiếng rinh lớn khác. Trước mặt tôi là một hành lang rất tối. Đèn thang máy và đèn pin của tôi hầu như không chiếu sáng được bất cứ thứ gì. Sàn nhà trông giống như một khung kim loại chứ không phải sàn thông thường. Tôi có thể nhìn thấy giữa những chấn song nhỏ xíu của sàn nhà, nhưng đèn pin của tôi chỉ soi thêm bóng tối. Tôi cẩn thận tiến lên một bước, kiểm tra xem nó ổn định đến mức nào. Khi tôi chắc chắn rằng nó sẽ không sụp đổ dưới sức nặng của mình, tôi tiến về phía trước, đảm bảo bước đi chậm rãi và cẩn thận. Hai bên hành lang là những cánh cửa rỉ sét có khắc số trên đó. Đây chắc chắn là tầng của tôi. Tiếng kim loại vang lên dưới mỗi bước đi của tôi và tôi sợ rằng nếu có ai ở gần, họ sẽ nghe thấy tôi từ cách xa cả dặm. Sau một phút mệt mỏi lần mò trong bóng tối, tôi bắt đầu nhìn thấy thứ gì đó ở đằng xa. Một ánh sáng mờ nhạt phát ra từ bức tường bên trái phía trước. Tôi vội vã bước đi khi nhận ra rằng ánh sáng đang phát ra từ một trong các căn hộ. Từ nhà 304, tôi cảm thấy một sự thôi thúc không thể cưỡng lại được để lao vào trong nhà, và khi tôi cảm thấy mình đang bước về phía đó mà không có sự kiểm soát của chính mình, tôi hoàn toàn chấp nhận nó. Mọi chuyện sẽ ổn cả. Tất cả những gì tôi phải làm chỉ là về đến nhà mà thôi. Và rồi, khi chỉ còn cách căn phòng vài bước chân, tôi cảm thấy có thứ gì đó tóm lấy tay tôi và kéo mạnh tôi sang một bên, đối diện với cửa nhà 304. Tôi mất thăng bằng và ngã sang một bên, loạng choạng đứng dậy trong cơn hoảng loạn. Khi đứng dậy, tôi nhận ra mình đang ở trong một căn phòng đổ nát, với ánh sáng từ nhà 304 chiếu xuyên hành lang qua cánh cửa. Một phụ nữ trẻ đứng trước mặt tôi. "Đừng vào đó. Đó là điều mà nó muốn anh làm," cô ấy nói. "Đó là Michelle." Phần 6. Đã đến lúc anh tìm thấy tôi rồi, Michelle nói khi không nhận được phản ứng của tôi. "Là cô," tôi nói. "Tôi đã đi qua địa ngục và thủy triều để tìm thấy cô ở đây vì cô đã gọi tôi. Cái quái gì đang diễn ra ở đây vậy?" "Tôi biết, tôi rất tiếc vì anh đã phải trải qua điều đó. Nhưng anh cần phải ngăn người khác khỏi bị tổn thương bởi căn hộ," Michelle nói. "Kể cho tôi nghe mọi chuyện đi," tôi nói. "Tôi cần phải làm gì?" Cô ấy thở dài và đóng cửa lại, ngăn ánh sáng từ nhà 304 một cách hiệu quả. Tuy nhiên, ngay khi cô ấy làm vậy, một ánh đèn neon nhợt nhạt nhấp nháy sáng lên trong căn phòng chúng tôi đang ở, và cuối cùng tôi cũng có thể nhìn rõ Michelle. Cô ấy có quầng thâm dưới mắt và trông gầy gò xanh xao hơn rất nhiều so với phiên bản của cô ấy mà tôi đã thấy vào lần đầu tiên bước vào căn hộ. Cô ấy làm tôi nhớ đến người phụ nữ kêu cọt kẹt. Tôi liếc nhìn những bức tường xung quanh và thấy nhiều thông điệp khác nhau được viết nguệch ngoạc trên đó, giống như những thông điệp khi tôi mới bước vào căn hộ. Một số trong đó ghi: "Không thể ra ngoài", "Chủ nhà là ai?", "Không thể nhớ", "Cót két". Một số thông điệp có tên của những người mà tôi cho là những cư dân của tòa nhà và những người thuê trước đây của căn hộ 304. Toàn bộ căn phòng không có gì ngoài một bộ ghế nhỏ bên cạnh một cái bàn và bị bao quanh bởi những bức tường được chạm khắc, trông giống như nơi cư trú của một người bị rối loạn tâm thần. Trong giây lát tôi đã đặt dấu hỏi về quyết định đến đây của mình. "Ngồi đi," cô ấy chỉ vào bộ ghế rỉ sét xung quanh một chiếc bàn tròn nhỏ và tôi miễn cưỡng làm theo. Cô ấy nhìn tôi chằm chằm khoảng 10 giây với đôi mắt mệt mỏi, trước khi nói: "Nếu anh ở đây thì anh cũng đang gặp nguy hiểm. Căn hộ này, có gì đó rất không ổn." Đương nhiên mà," tôi chế giễu, trở nên thiếu kiên nhẫn và lo lắng. "Anh không hiểu. Những thứ anh đã thấy, chúng thật tệ hại. Nhưng anh không biết nó sẽ tiến triển đến mức độ nào đâu." Cô nghiêng người về phía trước khi nói: "Vậy hãy nói cho tôi biết, chuyện gì đang xảy ra vậy? Làm sao mà cô mắc kẹt ở đây? Làm thế nào để chúng ta đóng cửa mãi mãi? Tôi cần biết mọi thứ," tôi nói. Cô tựa lưng vào chiếc ghế không thoải mái và nói: "Cánh cửa không thể đóng được.
Tôi đã thử chốt nó lại, nhưng cánh cửa không tuân theo các định luật vật lý thông thường. Vậy chúng ta cần nghĩ cách khác, tôi nói. Michelle nhìn xuống chiếc bàn cũ với ánh mắt thất vọng. Cô thở dài rồi nói, tôi chuyển đến đây cách đây không lâu. Mọi thứ dường như hoàn hảo, ngoại trừ cánh cửa kho đó. Nó đã bị khóa và lúc đầu tôi không bận tâm. Nhưng chỉ sau vài đêm, tôi bắt đầu nghe thấy tiếng động từ bên trong. Và không chỉ những tiếng động thông thường, bình thường như tiếng chuột hay bất cứ thứ gì. Mặc dù bây giờ tôi ước nó là như vậy. Tôi thề là tôi đã nghe thấy giọng nói. Cô lại nghiêng người và giọng cô chuyển sang thì thầm. Những loại giọng nói nào? Tôi trợn tròn mắt. Mẹ tôi, bà ấy đã qua đời cách đây vài năm. Nhưng bà ấy có vẻ như đang ở ngay trong nhà kho đó, đang gặp rắc rối, cầu xin tôi đến cứu bà. Nhưng tôi không thể mở được cửa. Và rồi khi tôi gọi cảnh sát, những giọng nói đó đã dừng lại, nên họ không tin tôi. Rồi một đêm nọ, cánh cửa mở. Nó luôn mở ra và đóng vào cùng một thời điểm. Tôi biết, 3 giờ 19 phút và 4 giờ 19 phút. Tôi gật đầu. Chính xác, ngoại trừ việc khi tôi bước vào thì đó không phải là nhà kho. Đó là hành lang bệnh viện nơi mẹ tôi qua đời. Lúc đầu tôi không thể tin được, có vẻ như tôi đã quay lại bệnh viện đó. Tuy nhiên về mặt thể chất thì tôi không thể ở đó được. Nhưng càng đi sâu tôi lại càng muốn đi sâu hơn. Tôi phải tìm hiểu xem mẹ tôi có ở đó không. Hành lang bệnh viện kéo dài hơn đáng lẽ phải có, và rồi cuối cùng khi tôi đi đến cuối, tôi thấy mình đã lạc bước vào thế giới này. Tôi bị thu hút một cách kỳ lạ đến căn phòng bệnh viện nơi mẹ tôi nằm. Tình cờ là nó ở tầng 4. Thế là tôi đi theo bản năng của mình và đến đó. Ngoại trừ việc khi tôi đến thì đó không phải là phòng bệnh nhân. Đó là căn hộ 304, cửa mở rộng và mẹ tôi đang gọi tôi từ bên trong. Thế là tôi lao vào trong để rồi nhận ra đó là một cái bẫy. Căn hộ, nó muốn tôi đến nhà 304 để nó có thể nhốt tôi ở đây như một con thú. Một khi anh vào được nhà 304 từ phía này, anh sẽ bị mắc kẹt ở đây mãi mãi. Bị mắc kẹt, đó có phải là lý do cô ở đây suốt thời gian qua không? Tôi hỏi, thấm từng lời Michelle nói. Căn hộ muốn gì? Và chính xác thì nó là cái quái gì vậy? Michelle lắc đầu. Tôi không biết nó là cái gì. Dù đó là gì đi nữa, mục đích duy nhất của nó là nhốt mọi người ở đây và lấy đi mạng sống của họ, cho đến khi tất cả những gì còn lại của họ chỉ là một cái vỏ trống rỗng. Tôi đã bị mắc kẹt ở đây nhiều tháng và tôi biết mình sẽ không bao giờ thoát ra được. Phải có cách nào đó để giải thoát cô khỏi đây chứ. Tôi không muốn chịu thua. Cô ấy lại lắc đầu. Không, tôi đã thử mọi cách, tin tôi đi. Ngay cả chị gái tôi cũng cố gắng cứu tôi vì tôi đã thông báo cho chị ấy mọi chuyện trước khi vào đây. Nhưng khi chị ấy đến, chị ấy đã không thể thoát khỏi khoảng không vô định giữa thế giới của chúng ta và thế giới này trước 4 giờ 19 phút và cánh cửa đóng lại. Giờ đây chị ấy ám ảnh nơi này như một bóng ma quái quỷ, tạo ra âm thanh cột kẹt khủng khiếp. Khoan đã, mọi thứ bắt đầu dần sáng tỏ. Người phụ nữ kêu cột kẹt là chị gái của cô. Anh đã nhìn thấy chị ấy rồi phải không? Daniela tội nghiệp. Một số phận thật khủng khiếp, thật kinh hoàng. Cô ấy nhìn xuống, nước mắt lưng tròng rồi quay lại nhìn tôi. Anh phải phá hủy nơi này, đốt nó thành tro bụi. Hãy giải thoát chúng tôi và những nạn nhân khác của nhà 304. Làm ơn. Nhưng lúc đó cô sẽ chết, phải không? Làm ơn, Nathan. Tôi có thể cảm thấy mình ngày càng yếu đi và đánh mất chính mình. Tôi khó có thể nhớ được kiếp trước của mình và những người tôi yêu thương. Căn hộ, nó lấy đi mọi thứ. Đó là lý do tại sao tôi khắc những lời nhắc nhở này trên tường. Nhưng càng ngày tôi càng quên nhiều hơn. Tôi không muốn có kết cục như chị gái tôi, Nathan. Xin làm ơn. Cô bắt đầu nức nở. Một lúc sau cô ấy bình tĩnh lại và tôi lại nói. Michelle, dường như không ai biết chủ nhà là ai. Cô có biết đó có thể là ai không? Không có manh mối nào cả. Dù ông ta là ai thì ông ta cũng phải chịu trách nhiệm về tất cả những chuyện này. Nhưng tôi không biết tại sao ông ta lại làm vậy. Hoặc có thể chưa bao giờ có chủ nhà và căn hộ là chủ của chính nó. Cả tòa nhà này đều có những quy định chết tiệt của riêng nó. Tôi không biết nữa. Tôi gật đầu hỏi cô ấy. Vincent từ nhà 204, con gái Susan của ông ấy là người đầu tiên mất tích. Cô có thấy cô ấy ở đây không? Không có. Tôi đã thấy rất nhiều người ở đây và tôi đã mất rất nhiều thời gian để tìm kiếm Susan nhưng không thấy cô ấy đâu cả. Có lẽ Dolores đã sai. Tuy bà ấy khẳng định về điều đó, nhưng có lẽ căn hộ thực sự không hề bắt cô ta. Có vẻ quá trùng hợp. Tôi chắc chắn cô ấy ở đâu đó trong đây. Cho dù có đi chăng nữa thì cô ấy cũng có thể bị lạc giống như Danny và tôi rồi. Dù sao thì anh cũng phải đốt căn hộ thôi, Nathan. Và đừng nói với Vincent bất cứ điều gì về chuyện đó.
Ông ấy nói ông ấy chắc chắn căn hộ không liên quan gì đến sự biến mất của cô con gái, nhưng nếu anh cho ông ta biết anh sẽ đốt nơi này, ông ta có thể sẽ cố gắng ngăn cản anh. Tôi sẽ làm, nhưng tôi sẽ phải cảnh báo những người thuê nhà khác. Họ cần phải thoát ra. Tôi nói. Tôi trông cậy vào anh đấy, Nathan. Cô ấy nói. Tất cả chúng tôi đều như vậy. Michelle cứng đơ lại trong tư thế ngồi. Giọt nước mắt đang chảy xuống má cô dừng lại và cô vẫn giữ vẻ mặt vô cùng đau khổ. Tôi vẫy tay trước mặt cô ấy nhưng cô ấy không hề có phản ứng. Giờ cậu đã hiểu chưa? Tôi quay sang bên trái nơi phát ra giọng nói. Đó là Martin, đang đứng giữa phòng, vẫn bình tĩnh như mọi khi, nhưng lần này với một nụ cười hài lòng mơ hồ. Tôi đứng dậy và đối mặt với anh ta. Tôi hiểu. Tôi ngập ngừng nói. Dù anh là ai, dù anh theo phe nào, chuyện này sẽ sớm kết thúc thôi, Martin. Anh ấy đến gần tôi và bắt tay tôi, đặt tay kia lên vai tôi. Thật vui được gặp anh, Nathan. Lần đầu tiên tôi nhìn thấy nỗi buồn trong mắt anh ta và tôi nhận ra rằng đây có lẽ là lần cuối cùng tôi được gặp anh. Anh ấy cười tươi và khi tôi chớp mắt, Martin đã biến mất và tôi quay lại nhà mình. Tôi nhìn xuống và thấy chiếc bật lửa Zippo trên tay. Tôi nhìn vào cánh cửa phòng chứa đồ, lúc này đã đóng lại. Dưới sàn trước cửa có một can xăng. Phần 7. Đến thời điểm này, tôi đã nhìn thấy quá nhiều để có thể bối rối trước sự xuất hiện bất ngờ của một bình xăng trong căn hộ của mình. Rõ ràng là căn hộ phải bị phá hủy. Tôi cảm thấy tiếc cho những người thuê nhà khác vì một số người trong số họ có thể là chủ sở hữu, nhưng nó quá nguy hiểm. Ngoài ra, bảo hiểm sẽ bù đắp cho những tổn thất của họ. Tôi lo lắng về việc bị bắt vì tội phá hoại, nhưng có thể là do tâm trí mệt mỏi và đau đớn. Tôi quyết định tiếp tục kế hoạch. Tôi vẫn không chắc Martin là ai và vai trò của anh ấy trong tất cả những chuyện này là gì, hoặc liệu tôi có thể tin tưởng anh ấy hay không. Tuy nhiên, điều đó không thành vấn đề vì dù sao thì căn hộ này cũng phải bị phá hủy. Tôi cúi xuống định lấy thùng xăng thì nghe thấy tiếng chuông cửa, suýt bay mất hồn vía. Bối rối, tôi nhìn đồng hồ để xem có thể đã muộn hơn tôi nghĩ không. 4 giờ 23 phút sáng. Có thể là ai vào giờ này? Khi tôi đến gần cánh cửa, có tiếng gõ cửa vang lên. Dù là ai đi nữa thì họ cũng không định rời đi. Tôi nhìn qua lỗ mắt thần và thấy khuôn mặt của một ông già ở phía bên kia cánh cửa. Vincent. Chết tiệt, tôi không thể để ông ta nhìn thấy can xăng được. Tôi nhét chiếc Zippo vào túi và vội vàng lôi thùng xăng vào phòng ngủ. Sau đó tôi chạy vội ra cửa, lại nghe thấy tiếng chuông cửa. Tôi mở khóa và mở cửa ra, cố tỏ ra ngạc nhiên khi biết đó là Vincent. Chào, Nay, cậu thế nào rồi? Ông ấy mỉm cười. Vincent, bây giờ là 4 giờ sáng, mọi chuyện ổn chứ? Tôi hỏi, giữ cửa hé mở và sẵn sàng đóng lại bất cứ lúc nào. Thật ra tôi cũng định hỏi cậu điều tương tự. Cậu đang làm gì vào giờ này vậy? Ở tầng dưới nghe như thể cậu đang tập thể dục nhịp điệu vậy. Tôi không biết ông ấy có ý gì nhưng quyết định hùa theo nên tôi nói. À, xin lỗi về điều đó. Tôi trượt chân ngã rồi làm đổ rất nhiều thứ mà tôi phải dọn dẹp. Không cố ý đánh thức ông đâu. Không sao đâu con trai. Tôi chỉ muốn chắc chắn là cậu vẫn ổn. Tôi ổn. Vậy, tôi đợi ông ta nói lời tạm biệt. Vincent mím môi và gật đầu, nhìn xuống đôi giày của mình trước khi nhìn lại tôi. Tôi có thể vào trong vài phút được không? Ông ấy hỏi. Tôi mất cảnh giác đến mức chỉ mở miệng, không biết phải nói gì để từ chối một cách lịch sự. Chỉ trong vài phút thôi, ông ấy nói khi nhìn thấy sự do dự của tôi. Tôi biết giờ vẫn còn rất sớm, nhưng tôi chỉ muốn nói với cậu một chuyện. Tôi ngập ngừng gật đầu rồi mở rộng cửa ra hiệu cho ông ấy vào. Chúng tôi ngồi trong phòng khách và lần này tôi không mời ông ấy uống gì, vì tôi muốn ông ta rời đi càng sớm càng tốt. Nghe này, con trai, ông ấy bắt đầu, về cuộc trò chuyện gần đây nhất của chúng ta. Tôi xin lỗi về cách tôi cư xử. Tôi thật không lịch sự khi tiễn cậu ra ngoài trước khi Marie phục vụ bữa trưa. Không sao đâu. Tôi phủ nhận. Ý tôi là, lẽ ra tôi mới là người xin lỗi. Không. Cậu tò mò và đó là điều bình thường. Chết tiệt, tôi cũng sẽ có rất nhiều câu hỏi nếu tôi ở trong tình cảnh đó. Susan cũng như vậy. Tò mò về mọi thứ, không bao giờ dừng lại cho đến khi hoàn thành câu chuyện hoặc nhận được câu trả lời. Cậu làm tôi nhớ đến con bé rất nhiều, cậu biết không? Ông nhìn tôi với ánh mắt buồn bã. Tôi không trả lời. Tôi có phần cảm động trước những gì ông ấy nói, nhưng tâm trí tôi lúc này đang ở nơi khác. Thỉnh thoảng tôi lại liếc nhìn cửa nhà kho. Vincent nhìn xuống và cười nhẹ, lắc đầu. Ông ta nhìn tôi rồi nói tiếp. Sự thật là tôi đã ngừng nghĩ về con bé.
vì tôi chỉ muốn đẩy nó ra khỏi tâm trí và không bao giờ nghĩ về nó nữa. Nhưng điều đó là không thể. Căn hộ này như một lời nhắc nhở liên tục. Và sau đó là cậu, Nathan. Mỗi lần nhìn thấy cậu, tôi lại nhớ đến con bé. Nó khiến cho tôi vừa buồn vừa hạnh phúc. Tôi biết tất cả có lẽ nghe có vẻ ngu ngốc. Tôi thở dài và nói, Vincent, bây giờ là 4 giờ sáng và ông mệt rồi. Chúng ta có thể nói chuyện này trong buổi uống bia vào ngày mai. Vincent lại cười nhẹ. Tôi đoán là chúng ta có thể. Tôi chỉ muốn cậu biết rằng nếu cậu cần bất cứ thứ gì, bất cứ sự giúp đỡ nào hoặc bất cứ điều gì, tôi luôn sẵn sàng hỗ trợ cậu. Cậu hiểu không? Ông ta nhìn tôi một cách nghiêm nghị. Vâng, tôi nghĩ là có. Tôi gật đầu. Được rồi, tôi nên đi thôi. Ngày mai Marguerite sẽ nướng bánh nên hãy ghé qua bất cứ lúc nào cậu muốn. Tôi nói cho cậu biết, người phụ nữ đó là một đầu bếp tuyệt vời. Ông đứng dậy. Ông ấy bước một bước về phía lối ra, nhưng rồi dừng lại và liếc nhìn cửa nhà kho. Ông ta nhìn chằm chằm vào cánh cửa từ trên xuống dưới. Có gì à? Tôi hỏi ông ấy. Không có gì. Ông mỉm cười với tôi rồi đi tới cửa ra vào. Có lẽ ngày mai tôi sẽ ghé qua vào khoảng 6 giờ. Tôi nói. Chắc chắn rồi. Tôi sẽ không đi đâu cả nên cứ thoải mái ghé qua bất cứ lúc nào thuận tiện cho cậu nhé. Ông ta lại mỉm cười rồi quay người rời đi. Chúc ngủ ngon, Nay. Ông ấy vẫy tay, quay mặt đi. Điều này làm tôi nhớ lại cuộc gặp gỡ đầu tiên của chúng tôi. Đêm đó khi lần đầu tiên tôi nghe thấy tiếng động phát ra từ nhà kho và ông ta đến yêu cầu tôi nhỏ tiếng lại. Tôi vẫy tay lại và nhìn theo cho đến khi ông ấy khuất khỏi tầm mắt tôi. Khi ông ấy đi rồi, tôi đợi thêm vài phút nữa ở cửa. Sau đó tôi quay vào trong căn hộ của mình và đóng cửa lại. Tôi chộp lấy bình xăng và bắt đầu đổ chất lỏng khắp căn hộ. Dù chủ nhà là ai thì ông ta cũng có thể tự đi mà chơi với căn hộ chết tiệt này. Tôi đổ chất lỏng này khắp sàn nhà, tường và đồ nội thất, khiến căn hộ từng một thời sạch tinh tươm bị vấy bẩn và mùi xăng nồng nặc tràn ngập không khí. Tôi đổ thêm xăng lên cửa kho và tường, sàn xung quanh, rồi rải phần xăng còn lại xung quanh bếp và phòng khách, nhẹ nhàng đặt cái bình xuống. Tôi đã phải cố gắng hết sức không để adrenaline khiến tôi ném nó xuống sàn một cách thô bạo. Tôi không muốn khơi dậy sự nghi ngờ với Vincent ở tầng dưới. Khi mọi việc đã xong, tôi đứng một lúc để quan sát kiệt tác của mình. Căn hộ chắc chắn sẽ không thể ở được sau chuyện này, ít nhất là trong một thời gian. Tôi chỉ có thể hy vọng rằng ngọn lửa sẽ lan rộng đến mức phá hủy toàn bộ nơi này, khiến nó không thể sửa chữa được. Tôi mở cửa căn hộ của mình vừa đủ để nhìn ra hành lang, và khi chắc chắn không có ai ở đó, tôi bước ra ngoài và đi đến chỗ chuông báo cháy. Tôi phải cảnh báo người dân trước khi thực sự châm lửa, nếu không họ có thể bị thương. Ít nhất tôi cũng nợ Dolores và Vincent chừng đó. Tôi nghĩ về Michelle và hình ảnh cô ấy khô héo biết bao trong thế giới xa lạ đó. Tôi nghĩ về chị gái cô và căn hộ đã biến cô ta thành nô lệ. Tôi nghĩ về Martin, về Susan và những người khác có lẽ đã trở thành nạn nhân của căn hộ. Và với những suy nghĩ đó, tôi dùng khuỷu tay đập vỡ kính báo động mạnh nhất có thể. Tôi nhấn vào cái nút lớn màu đỏ và tiếng chuông báo động vang lên khiến tai tôi ù đi. Tôi quay lại căn hộ của mình và thấy cửa nhà 307 đang mở. Dolores đứng ở ngưỡng cửa, rõ ràng là đang sợ hãi. Nathan, chuyện gì đang xảy ra vậy? Bà ấy hỏi, có lẽ vẫn còn bối rối sau khi vừa thức dậy. Bà cần phải ra khỏi đây ngay, Dolores. Ở đây không còn an toàn nữa. Tôi hét lên át tiếng chuông báo động và vẫn gần như không nghe thấy giọng nói của chính mình. Bà ấy nhìn tôi với ánh mắt lo lắng rồi cúi xuống hét vào tai tôi. Dù cậu định làm gì thì hãy chắc chắn hoàn thành nó nhé. Không ai được phép đặt chân vào căn hộ đó nữa. Tôi gật đầu và ra hiệu cho bà ấy rời đi. Bà thậm chí còn không thèm đóng cửa căn hộ của mình, mà thay vào đó vội vã đi ra cầu thang. Bà ấy nhìn tôi lần cuối trước khi đi xuống. Tôi không có nhiều thời gian cho đến khi sở cứu hỏa được thông báo nên đã nhanh chóng quay lại lối vào nhà mình. Tôi rút Zippo ra và kiểm tra. Ngọn lửa nhỏ bừng lên sự sống. Tôi nhớ mình đã nghĩ rằng sẽ thật xấu hổ nếu nó không hoạt động và tôi phải đi mượn bật lửa từ hàng xóm. Tôi đóng nắp Zippo lại và cẩn thận quỳ xuống quan sát căn hộ 304 lần cuối. Tôi đặt ngón tay cái lên nắp để mở nó ra và sau đó đầu tôi đột nhiên nổ tung vì đau. Tôi loạng choạng về phía trước, làm rơi chiếc Zippo. Không, Nathan, tôi sẽ không để cậu làm điều này. Một giọng nói vang lên ở đâu đó từ xa và tôi biết ngay rằng đó là Vincent. Tôi cố gắng quay lại nhưng tầm nhìn của tôi mờ đi và tôi khó có thể cử động được. Tôi cảm thấy Vincent nắm lấy vai tôi và đẩy tôi nằm ngửa một cách mạnh mẽ. Tôi sẽ không để cậu giết con gái tôi, ông ta hét lên, đứng sừng sững trên đầu tôi ở lối vào.
Tầm nhìn của tôi bắt đầu rõ ràng hơn và giờ tôi nhìn rõ ông ta, vẻ mặt vô cùng tức giận. Ông ta đang cầm chặt một chiếc xà beng và thở dốc. Vincent, tôi gần như lẩm bẩm, ông không hiểu đâu. Ồ, tôi hiểu chứ, cậu đang cố đốt căn hộ của tôi và giết con gái tôi. Cái gì? Tôi chống khuỷu tay lên và bắt đầu lùi ra khỏi ông ta một cách chậm rãi. Vincent đóng cửa lại, nhốt cả hai chúng tôi vào nhà 304. Đúng rồi, này, ông ấy nói khi quay sang tôi là người chủ nhà bí ẩn mà cậu đang tìm đây. Ông đã biết chuyện gì đang xảy ra trong suốt thời gian qua phải không? Cậu không hiểu đâu, này, tất cả chỉ là một tai nạn. Đúng ra nó không bao giờ xảy ra theo cách này. Tôi không bao giờ có ý làm tổn thương con bé. Ông đang nói về cái gì vậy? Ông đã làm gì đó với Susan phải không? Tôi hỏi, vẫn đang chống khuỷu tay, lúc này đang ở trong phòng khách. Nó là một tai nạn. Con bé thậm chí còn chưa bao giờ nói với tôi về tình trạng của mình. Làm thế quái nào mà tôi biết được nó cần những liều thuốc đó. Đột nhiên, ngoài cơn đau ở phía sau đầu, tôi còn bắt đầu cảm thấy đau ở phía trước. Tầm nhìn của tôi tối sầm, và sau đó các hình ảnh bắt đầu nhấp nháy trước mắt tôi. Tôi nhìn thấy Vincent và một cô gái trẻ đang đứng trong căn hộ. Tôi cảm thấy như thể tôi thực sự đang ở đó, quan sát toàn bộ khung cảnh một cách rõ ràng. Vincent đang mặc bộ đồ ngủ và cô gái trông như mới đi hẹn hò về. Bố đang làm gì ở đây thế? Cô gái hỏi. Con có biết bây giờ là mấy giờ rồi không Susan? Ông ấy tức giận nói với cô. Bọn con quên canh thời gian, con xin lỗi. Con không cố ý ở lại lâu như vậy. Susan trả lời. Đã 3 giờ sáng rồi, Susan. Bố đã bảo con phải về nhà trước nửa đêm cơ mà. Con đã nói là con xin lỗi. Đó không phải là vấn đề. Susan khúm núm nhìn xuống đôi giày của mình. Con không bao giờ lắng nghe. Vincent lắc đầu. Con cần được dạy bảo về cách cư xử. Ông ta nắm lấy cổ tay cô gái và cô vùng vẫy một lúc trước khi thoát khỏi sự kìm kẹp của ông ta. Điều này dường như khiến Vincent tức giận hơn và ông ta đã tát lật mặt Susan, đánh ngã cô. Xem con đang bắt bố phải làm gì đây này? Vincent hét lên khi mở cửa nhà kho. Và đó chính xác là những gì nó vốn có. Một nhà kho bình thường với những bức tường bình thường và những dụng cụ bình thường bên trong. Ông ta tóm lấy cổ chân của Susan và kéo cô vào trong. Ông ta đóng sầm cửa và khóa nó lại, trong khi Susan bắt đầu đập cửa, cầu xin cha cô cho cô ra ngoài. Con cần suy nghĩ về hành động của mình và vâng lời bố mẹ. Vincent vừa nói vừa liếc nhìn đồng hồ. Chính xác là 3 giờ 19 phút sáng. Bố sẽ quay lại sau 1 giờ nữa để cho con ra ngoài sau khi con đã suy nghĩ thấu đáo về hành động của mình. Ông ta bỏ đi ra khỏi căn hộ trong khi Susan tiếp tục cầu xin. Bố ơi, làm ơn. Cô ấy đập cửa. Con cần thuốc. Cho con ra. Làm ơn. Những lời cầu xin bị bóp nghẹt của Susan biến thành tiếng thở khò khè rồi thở hổn hển. Cuối cùng, hơi thở của cô ấy ngừng lại và mọi thứ trở nên im lặng. Một tia sáng khác xuất hiện trước mắt tôi và khi nó biến mất, tôi lại thấy Vincent bước vào căn hộ. 4 giờ 19 phút, hết giờ rồi. Su, ông ấy sải bước đến cửa nhà kho và vỗ mạnh vào nó bằng lòng bàn tay. Giờ con đã biết vâng lời chưa? Không có phản hồi từ phía bên kia. Này, con danh con. Ông ta đóng sầm cửa lại. Con nghe thấy bố nói không? Im lặng. Khốn kiếp. Ông ta rút chìa khóa ra và nhét vào lỗ khóa, xoay mạnh. Con sẽ phải học cách. Vincent đẩy cửa ra và dừng lại, đôi mắt mở to kinh hoàng. Nhà kho đã biến mất và thay vào đó trước mặt ông ta là một hành lang trải dài trong bóng tối vô tận. Có những đường gân và mạch máu đang phập phồng chạy trên tường và sàn nhà, khiến toàn bộ nơi này trông giống như một cơ thể hài hòa đang sống. Susan, Vincent gọi cô. Để đáp lại, những sợi tua bắt đầu trườn từ từ về phía ông ta và ông ta hét lên đóng cửa lại trong hoảng loạn. Một tia sáng khác làm tôi chói mắt và tôi trở lại thực tại, trên sàn phòng khách với Vincent đang đứng trước mặt tôi. Tiếng chuông báo cháy vang lên cùng với cơn đau trong đầu tôi. Ông đã làm điều đó. Ông đã giết cô ấy. Tôi giận dữ hét vào mặt Vincent. Ông để căn hộ bắt được cô ấy. Vincent lắc đầu. Cậu vẫn không hiểu. Căn hộ không giết chết con bé. Chính nó là căn hộ, Nathan. Khi tôi nhốt con bé vào đó và nó chết, sự tức giận và căm ghét của nó đối với những gì tôi đã làm đã tạo ra thứ ghê tởm thèm khát thịt người này. Tôi đã nghĩ tới việc tự mình thiêu hủy nó, nhưng rồi tôi nhận ra, con bé là con gái tôi và tôi phải làm cho con bé hạnh phúc. Vì vậy cứ vài tháng tôi lại thấy những người thuê nhà mới bước vào và không bao giờ quay lại.
Cậu có nhận ra rằng thật khó để tìm được những người thuê nhà thờ ơ như anh chàng Martin, người không bỏ chạy trước khi bị căn hộ nuốt chửng không? Mọi người lúc nào cũng có mấy câu hỏi chết tiệt. Nhưng Martin rất tốt. Cậu ấy chưa bao giờ hỏi một câu nào và rồi một ngày cậu ấy biến mất và Susan cảm thấy hài lòng. Những người thuê nhà trở thành thức ăn cho Susan. Nhưng cậu, này, tôi đã có kế hoạch khác cho cậu. Tôi đã rất thích cậu. Cậu đã có thể sống sót. Lão già bước vài bước về phía tôi, đứng cách tôi vài inch. Tôi xin lỗi con trai, nhưng tôi không thể để cậu rời đi được. Lão nói. Lúc này, cửa kho từ từ mở ra để lộ bóng tối sâu thẳm bên trong. Vincent, đợi đã. Tôi giơ tay ra dấu hiệu dừng lại, tập trung ánh mắt vào cánh cửa. Vincent phớt lờ tôi và giơ chiếc xà beng lên cao qua đầu bằng cả hai tay, sẵn sàng giáng nó xuống người tôi. Tôi vẫn đang nhìn chết chân vào cánh cửa. Một đôi mắt xuất hiện trong bóng tối, đôi mắt đỏ ngầu quen thuộc. Trước khi Vincent hạ được chiếc xà beng xuống đầu tôi, người phụ nữ kêu cọt kẹt. Daniela đã nhảy sổ lên và lao vào ông ta với tốc độ không tưởng, thu hẹp khoảng cách giữa hai người họ trong chớp mắt. Tiếng cọt kẹt bây giờ to hơn bao giờ hết, lớn đến mức gần như không thể nghe thấy tiếng báo động. Cô ấy nắm lấy đầu Vincent bằng cả hai tay và đập liên tục xuống đất, như thể ông ta là một con búp bê rách rưới. Khi ông ta đang choáng váng, cô ta chọc những ngón tay xương sẩu của mình vào mắt ông ta. Máu phun ra từ hốc mắt của Vincent khiến lão hét lên quằn quại, không thể thoát ra. Và rồi, vẫn nắm chặt đầu ông già bằng một tay, cô gái dễ dàng kéo ông ta vào trong phòng chứa đồ khi ông ta đang la hét. Cánh cửa đóng sầm lại và tiếng la hét cuồng loạn của Vincent bị át đi, cho đến khi nó cùng với tiếng cọt kẹt hoàn toàn dừng lại, chỉ còn lại tiếng chuông báo động. Tôi nhìn chằm chằm vào cánh cửa một lúc, không hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Cuối cùng khi tỉnh lại, tôi bò về phía cửa ra vào, chộp lấy chiếc bật lửa rơi khỏi tay mình. Lần này tôi không ngần ngại và đốt càng nhanh càng tốt. Ngọn lửa vừa chạm vào tấm thảm dính đầy xăng, nó nhanh chóng lan rộng thành từng đợt và cả căn nhà chìm trong ánh sáng rực rỡ của ngọn lửa. Tôi lao ra khỏi tòa nhà nhanh nhất có thể với cái đầu nhức nhối. Tiếng còi báo động của những người lính cứu hỏa chào đón tôi ở bên ngoài, cùng với những người thuê nhà đứng bên kia đường và kinh hoàng nhìn ngôi nhà của họ bị thiêu rụi. Dolores vẫy tay chào tôi từ đám đông và tôi tiến lại gần bà ấy. Cậu đã làm được, bà ấy nói. Vâng, mọi chuyện đã xong rồi. Tôi nhìn chằm chằm vào khung cửa sổ đang cháy từng là căn hộ của tôi. Ngọn lửa nhanh chóng lan sang các phòng liền kề và lực lượng cứu hỏa đang gặp khó khăn trong việc kiểm soát thiệt hại. Cậu đã làm đúng đấy, này, Dolores nói. Tôi chắc chắn đó cũng là điều Michelle mong muốn. Tôi chỉ hy vọng họ ra đi thanh thản. Tôi nói. Chị tôi đến đón tôi rồi. Đi thôi, chúng tôi sẽ chở cậu đi. Tôi đi theo bà ấy. Tôi quay lại lần cuối để nhìn tòa nhà đang cháy và thấy mọi người qua cửa sổ. Họ đứng bất động, nhìn chằm chằm vào tôi. Từ đây tôi có thể biết họ là ai. Michelle, Martin, Daniela và tất cả những người khác là nạn nhân của căn hộ. Tôi không thể nói tại sao, nhưng tôi tin rằng họ rất biết ơn và đang nói lời tạm biệt. Cậu có đi không? Này, Dolores hét lên. Tôi tới đây. Tôi nhìn về phía bà ấy rồi quay lại nhìn tòa nhà. Những người thuê nhà cũ cũng đã tản đi hết, chỉ để lại một tòa nhà trống rỗng với ngọn lửa nhảy múa.